Nếu bạn sống ở Mỹ hơn 20 năm, đi làm hợp pháp, đóng thuế đầy đủ, có con sinh ra trên đất Mỹ, nhưng một cuộc gọi từ ICE có thể xóa sạch tất cả điều đó. Nếu bạn là người gốc Việt, sinh năm 1989, lớn lên ở Houston, có thẻ xanh nhưng chưa kịp xin quốc tịch, nước Mỹ liệu vẫn xem bạn là một phần của giấc mơ hay là một lỗi hệ thống đang chờ trục xuất? Nếu lỗi lầm duy nhất của bạn là một bản án treo vì tàng trữ cần sa năm 2004, liệu có đáng để bị còng tay trước mặt con và gửi sang một đất nước bạn chưa từng đặt chân? Từ tháng 1 đến tháng 7 năm 2025, hơn 8.200 người gốc Việt bị ICE bắt giữ. Họ không phải tội phạm truy nã, họ không trốn chạy. Nhưng luật pháp đã thay đổi và đôi khi nó không đợi bạn kịp hiểu vì sao. Ai định nghĩa lại người xứng đáng ở lại? Liệu một tấm thẻ xanh có còn bảo vệ bạn trước một chính sách thay đổi trong một đêm? Liệu đây chỉ là chính sách nhập cư hay là cách nước Mỹ chọn lọc lại ai thuộc về giấc mơ của họ? Đây không chỉ là câu chuyện của người nhập cư gốc Việt mà là câu hỏi dành cho tất cả những ai từng tin rằng nước Mỹ là nhà. Xin kính chào quý vị và các bạn. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình tổng hợp thông tin quốc tế nổi bật của chúng tôi. Ngay sau đây là những nội dung chi tiết. Mời quý vị đón xem. Chiến dịch lặng lẽ nhưng chấn động cộng đồng. Ngày 24 tháng 1 năm 2025, chỉ 4 ngày sau khi nhậm chức, Tổng thống Donald J. Trump ký một sắc lệnh mang số hiệu 14159. Không họp báo, không tranh luận quốc hội, chỉ một chữ ký nhưng hiệu lực như một lệnh trắng. ICE, cơ quan thực thi di trú, được trao quyền bắt giữ bất kỳ ai có tiền án nhập cư mà không cần thông báo, không cần lệnh từ tòa án liên bang, không cần lý do công khai. Tất cả diễn ra sau cánh cửa đóng kín. Và người đầu tiên biết chuyện chính là người bị còng tay. Lệnh trắng Executive Order 14159. Executive Order 14159 không chỉ là một mệnh lệnh hành pháp đơn thuần. Về bản chất, nó là một vũ khí hợp pháp hóa sự đơn phương cưỡng chế khi cho phép ICE được quyền bắt giữ người nhập cư có tiền sử vi phạm mà không cần thông qua tòa án liên bang, không cần lệnh khám xét, cũng không cần báo trước cho luật sư hay thân nhân. Đây là cú cắt xóa bỏ nguyên tắc habeas corpus, quyền cơ bản yêu cầu được biết lý do giam giữ, vốn là trụ cột của luật pháp dân chủ Mỹ từ thế kỷ 18. Chỉ trong 72 giờ sau khi lệnh được ký, ngày 24 tháng 1 năm 2025, hơn 1.200 người đã bị ICE bắt giữ trên khắp 17 bang. Không phiên tòa, không giấy triệu tập, không bản án mới. Đây không còn là chính sách trục xuất tội phạm nguy hiểm. Đây là chính sách tái định nghĩa khái niệm tội phạm, mở rộng nó ra đến cả những người từng có lỗi giấy tờ, án treo nhẹ từ thập niên 90, hoặc thậm chí từng bị từ chối thẻ xanh mà chưa kháng án. Điều đáng sợ không nằm ở tốc độ, mà ở phạm vi áp dụng mở rộng không giới hạn thời gian. Vi phạm di trú ở đây bao gồm mọi lỗi nhỏ, từng trễ hạn visa, sai lệch thông tin trong hồ sơ xin bảo lãnh, không khai báo thay đổi địa chỉ hoặc có người thân từng bị trục xuất. Những điều mà hàng triệu người nhập cư từng trải qua giờ trở thành cớ để bị gắn mác, có thể bị cưỡng chế bất cứ lúc nào. Executive Order 14159 tạo ra một nghịch lý pháp lý mà ai cũng có thể hiểu. Một người đã sống hợp pháp tại Mỹ hàng chục năm, nếu từng vi phạm kỹ thuật nhỏ trong quá khứ thì hiện tại bị xem là không xứng đáng ở lại. Luật pháp lẽ ra là nơi bảo vệ con người và quá khứ của họ khỏi sự xét xử tùy tiện thì nay trở thành cái bẫy gài lại lỗi cũ và hợp thức hóa việc trừng phạt lại một đời người. Khi một chính sách vượt qua cả quyền phản biện của tòa án thì đó còn là luật pháp hay là công cụ cưỡng chế có vỏ bọc hợp hiến? Liệu một bản án treo vì lỗi giấy tờ năm 1999 có thể trở thành lý do để đánh bật cả một đời sống kéo dài 25 năm ở Mỹ? Và nếu một dòng chữ ký có thể thay đổi số phận của hàng nghìn người, thì liệu người Mỹ gốc Việt đang sống ở đâu? Ở giữa giấc mơ hay sát mép vực trục xuất? Tấm khiên thỏa thuận 2008 bị gỡ bỏ. Năm 2008, sau hơn một thập kỷ bình thường hóa quan hệ, Hoa Kỳ và Việt Nam ký kết một bản ghi nhớ đặc biệt. Nội dung của bản ghi nhớ rất rõ ràng. Những người gốc Việt đến Mỹ trước năm 1995, thời điểm hai nước chưa thiết lập quan hệ ngoại giao, sẽ không bị trục xuất dưới bất kỳ hình thức nào.
Đây không chỉ là một điều khoản pháp lý mà là một cam kết nhân đạo, một lời hứa lịch sử với hàng chục ngàn người tị nạn từng vượt biển tìm tự do, từng được nước Mỹ đón nhận như biểu tượng của nhân quyền thời hậu chiến. Nhưng đến tháng 3 năm 2025, Bộ An ninh Nội địa Hoa Kỳ DSS bất ngờ công bố thỏa thuận năm 2008 không còn giá trị pháp lý. Và chỉ trong vòng 2 tuần sau thông báo, 178 người Việt có hồ sơ tiền 1995 đã bị đưa vào diện trục xuất khẩn. Thỏa thuận năm 2008 giữa Mỹ và Việt Nam vốn chỉ là bản ghi nhớ hợp tác song phương, một dạng thỏa thuận không có tính ràng buộc pháp lý quốc tế như hiệp ước. Và vì thế, chính quyền Trump nhiệm kỳ 2 đã sử dụng kẽ hở này để đơn phương tuyên bố chấm dứt hiệu lực mà không cần xin phép Quốc hội, không cần thông qua tòa án tối cao. Hệ quả là hàng nghìn người gốc Việt từng được miễn trục xuất theo diện tiền 1995, bỗng dưng mất đi vùng an toàn pháp lý tồn tại suốt hơn 17 năm. Thỏa thuận năm 2008 từng được ca ngợi là biểu tượng hòa giải hậu chiến, nhưng giờ đây nó bị gỡ bỏ không phải vì lý do an ninh quốc gia, mà vì mục tiêu củng cố tính trừng phạt, thanh lọc dân cư trong chiến dịch Make America Safe Again của Trump nhiệm kỳ 2. Nếu những người từng được xem là biểu tượng của sự tha thứ cũng không còn vùng an toàn, thì còn ai là người được ở lại? Và nước Mỹ có còn là nơi lưu giữ giấc mơ hay chỉ là nơi thanh lọc ký ức? Chiến lược quốc gia thứ 3, lưu đày có hợp đồng. Chính quyền Trump hành động không ngừng nghỉ. Họ âm thầm ký các thỏa thuận song phương ngầm với những quốc gia hầu như không ai nghĩ đến: Eswatini, South Sudan và Panama. Đổi lại một gói viện trợ nhân đạo và hợp tác quốc phòng, những quốc gia này chấp nhận tiếp nhận những con người chưa từng đến đó, không có giấy tờ hợp pháp, không nói được tiếng địa phương và không ai chờ họ ở sân bay. Chiến lược của chính quyền Trump có thể gọi bằng một cái tên chính xác: Outward Deportation. Xuất khẩu cưỡng chế di trú sang những quốc gia yếu thế về kinh tế, dễ mua chuộc về ngoại giao và không đủ sức từ chối viện trợ nhân đạo. Theo dữ liệu nội bộ từ ICE, gần 3.000 người gốc Việt bị giữ trong tình trạng pending removal, tức không thể trục xuất về Việt Nam vì phía Hà Nội từ chối xác nhận quốc tịch, cũng không thể thả ra vì chính sách di trú nghiêm ngặt của Trump 2.0. Giải pháp được lựa chọn là gửi họ đi bất kỳ đâu có thể nhận. Cụ thể, Mỹ coi các quốc gia nhận viện trợ như một mắt xích logistics, chỉ cần ký cam kết nhận người, bất kể người đó là ai, đến từ đâu, có liên hệ gì với nơi đó hay không. Những người bị trục xuất theo mô hình này không có quốc tịch hợp lệ tại điểm đến. Họ không được cấp quyền cư trú, không có quyền làm việc, không có giấy tờ tùy thân hợp pháp, không có lãnh sự quán nào đại diện, không có cơ chế pháp lý để kháng cáo và không có cơ hội trở về Mỹ. Họ sống vô hình trước pháp luật, tồn tại giữa hai khái niệm: không bị giam nhưng cũng không được tự do. Theo Công ước Liên Hợp Quốc 1954 về người vô quốc tịch, đây là hành vi vi phạm tinh thần nhân quyền quốc tế. Khi người bị trục xuất không có nơi nào để được thuộc về, thì nơi tiếp nhận chỉ còn là trạm trung chuyển của một bản hợp đồng. Khi quyền công dân không tồn tại, thì luật pháp mất hiệu lực, còn tự do trở thành khái niệm trừu tượng trên đất lạ. Và khi một quốc gia như Hoa Kỳ, từng là biểu tượng của nhân quyền, chấp nhận trả tiền để gửi con người đi như kiện hàng, thì câu hỏi lớn đặt ra là: nếu một cá nhân có thể bị đẩy sang một nơi chưa từng đặt chân chỉ vì một thỏa thuận viện trợ, thì giá trị con người còn bao nhiêu? Liệu thế giới có đang tái lập một dạng vùng đất không người cho những người không còn quyền được là người? Và cuối cùng, liệu có quốc gia nào thực sự nhận họ hay họ đang bị vứt giữa hai điều khoản? Số liệu không biết nói dối. Một con số không biết nói dối, một chiến dịch không cần báo trước và một cộng đồng vốn từng được gọi là người tị nạn bỗng dưng bị tái định nghĩa thành mục tiêu hành chính. Không phải vì họ gây nguy hiểm, không phải vì họ phá hoại hệ thống, mà vì họ không kịp đổi màu hộ chiếu, không kịp chứng minh rằng họ đủ Mỹ. Nếu họ không thuộc về nước Mỹ, họ sẽ phải rời khỏi đất Mỹ, không ngoại lệ. Nguồn CPAC 2025, Full Speech Transcript, CNN, Politics Archives. Những con số thoạt nhìn như dữ liệu thống kê trung lập lại đang nói lên một điều đáng sợ hơn cả lời tuyên bố chính trị. 8.247 người bị bắt trong vòng 7 tháng, tăng gấp 7 lần so với năm liền trước. Không có sắc lệnh báo động, không có phiên điều trần quốc hội. Đây không còn là thực thi pháp luật nhập cư thông thường. Đây là một chiến dịch chọn lọc dân cư không được công bố nhưng được tổ chức bài bản, bằng tốc độ và sự im lặng. Không có tường rào, không có trại tạm giam công khai, không có hình ảnh biểu tình hàng loạt.
chỉ có lệnh bắt đến vào lúc rạng sáng. Xe van ICE chở người rẽ vào đường phụ và những cuộc gọi dở dang. Bố em vừa bị bắt, em không kịp từ viện về nhà. Anh ấy mới đóng thuế tuần trước, giờ mất tích không rõ trại. Và trên bản đồ nhiệt của cơ quan di trú, nơi sắc độ càng đỏ thì số người gốc Việt bị bắt càng nhiều. Chúng ta không chỉ thấy điểm địa lý. Chúng ta thấy những đứa trẻ phải rút học vì mất người nuôi, những bà mẹ 70 tuổi chờ con từ trung tâm ICE không có địa chỉ, những người từng là tị nạn hợp pháp giờ thành mục tiêu cần xử lý tồn kho. Bản đồ lạnh nhưng câu chuyện thì đang chảy máu. Những câu chuyện không ai nghe. Đằng sau con số 8.247 là những cái tên không được nhắc trên truyền thông, là những tiếng gọi không đến được Quốc hội, là những câu chuyện bị gạt khỏi định nghĩa nhập cư hợp pháp chỉ vì một lỗi đã trôi vào dĩ vãng. Ông Phạm Tường, Minnesota, 62 tuổi, tiểu sử, đến Mỹ năm 1993 theo diện tị nạn từ trại Galang. Làm thợ máy, sống ổn định tại thành phố Saint Paul. Năm 2001, bị dính lệnh trốn tòa do gửi nhầm địa chỉ giấy tờ lên sở di trú. Con gái ông, sinh viên ngành điều dưỡng, đọc thư gửi ICE trước máy quay tại bãi đỗ xe. Bố tôi không phải tội phạm, ông ấy là người đưa tôi đến giấc mơ đại học. Ông từng mất 2 ngón tay khi sửa xe, để tôi không phải rửa chén. Lỗi của ông là không biết tiếng Anh, chứ không phải trốn tránh luật pháp. Bản án cho một lỗi hành chính đã hết hiệu lực 20 năm, giờ được kích hoạt như một công cụ cưỡng chế. Không xét lại, không khoan nhượng, không bảo vệ quyền cha của một người đã cống hiến cả đời thầm lặng. Cô Thảo Lê, Georgia, 39 tuổi. Tiểu sử nhanh, đến Mỹ năm 2000 theo diện đoàn tụ, làm chủ tiệm nail nhỏ ở thành phố Savannah. Bị ICE bắt vào sáng ngày 17 tháng 4 năm 2025, ngay sau khi đưa con đến trường tiểu học. Cộng đồng người gốc Việt tại Savannah tổ chức biểu tình im lặng trước City Hall, mang theo biểu ngữ: "Mẹ tôi sơn móng tay, không phải luật pháp. Mẹ tôi không phạm pháp, mẹ đang nuôi dạy 2 công dân." Cô Thảo không có đại diện pháp lý, không ai báo cho gia đình, không ai đứng trong Quốc hội đọc tên cô, bởi vì trong hồ sơ ICE, cô chỉ là Lê Thị Tê, Case Respect 2005, Status Removable. Khi một lỗi từ năm 2001 có thể trở thành lý do trục xuất năm 2025, khi một hành động chăm sóc con lại trở thành điểm yếu bị truy xét hành chính, thì cái gọi là nền công lý di trú đang được vận hành vì ai? Không gian sợ hãi bao trùm cộng đồng. Có những cuộc khủng hoảng diễn ra trong im lặng, không tiếng còi hụ, không camera báo động, chỉ là những khu phố gốc Việt vốn sôi động, giờ cửa tiệm đóng sớm, trường học vắng bóng cha mẹ đón về, nhà thờ không còn lễ nhóm đông người. 68% người gốc Việt tại các bang có ICE hoạt động mạnh, California, Texas, Georgia, cho biết có biểu hiện lo âu cấp độ nặng kể từ khi sắc lệnh 14159 có hiệu lực. Trên 1.300 trẻ em gốc Việt đã không còn cha hoặc mẹ sau chiến dịch deportation. Gần 50% người lớn trên 50 tuổi được khảo sát cho biết họ tránh đến siêu thị, nơi công cộng vì sợ ICE bắt giữ bất ngờ. Không ai dạy bạn cách sống dưới cảm giác bị đuổi đi bất kỳ lúc nào. Không có ứng dụng nào cảnh báo trước ICE gõ cửa. Không có trạng thái bình thường mới, chỉ có tồn tại trong trạng thái sợ hãi. Một người mẹ giọng run run: "Tôi sẵn sàng về Việt Nam, nhưng xin cho tôi 1 tháng thôi để con tôi thi xong trung học. Tôi không muốn nó bị gọi tên trong lớp mà không ai trả lời." Ghi âm cung cấp bởi tổ chức Worry Junstos Houston 2025. Trong tâm lý học, chấn thương thường gắn với cá nhân sau sang chấn, nhưng ở đây, khủng hoảng diễn ra không theo kiểu đơn lẻ mà theo hiệu ứng domino xã hội. Một người bị bắt ở tiệm nail, cả khu chợ giảm doanh thu. Một gia đình bị trục xuất, cả nhà thờ im bặt lời cầu nguyện. Một người mẹ bị gọi đi trình diện, cả nhóm phụ huynh trường học chuyển sang ẩn danh hóa. Đây là hội chứng hậu chấn thương cộng đồng, Community PTSD, nơi cảm giác mất an toàn trở thành chuẩn sinh hoạt mới và nỗi sợ không còn mang tính cá nhân mà mang tính tập thể, trầm tích, xuyên thế hệ. Một người bị bắt, một tâm chấn lan qua nhiều vòng tròn xã hội. Họ không chỉ mất đi tư cách cư trú, họ mang theo cả sự xói mòn lòng tin của người còn lại. Mỗi lần ICE gõ cửa, không chỉ có người trong nhà run sợ, cả khu phố gốc Việt im lặng. Cả nhóm WhatsApp đổi sang chế độ không ai trả lời. Các tiệm nail cắt giờ làm, chuyển lương tiền mặt và sống trong trạng thái phòng thủ lặng lẽ. ICE chỉ cần xuất hiện vài phút, nhưng dư chấn kéo dài hàng tháng. Trong ánh mắt trẻ con,
trong thói quen người lớn, trong sự dè dặt nơi công cộng. Khi một bên có quyền hành động mà không báo trước và bên còn lại không được phép phản kháng. Đây phải chăng là sự bất đối xứng sâu sắc của quyền lực? ICE không cần báo trước, không cần giải thích khi hành động và hệ thống pháp lý cho phép họ như thế. Ngược lại, cộng đồng không có công cụ báo động, không có đại diện chính trị, không có năng lực pháp lý tập thể và không có quyền từ chối sợ hãi. Cộng đồng bị đẩy vào trạng thái tự kiểm duyệt, tự rút lui khỏi không gian công cộng, tự cách ly khỏi quyền được sống bình thường. Không cần đến vũ khí để tạo ra nỗi sợ tập thể, chỉ cần một chiếc xe ICE đậu trước tiệm nail, một người biến mất trong im lặng, một đứa trẻ không còn dám nộp đơn vào đội bóng chưởng vì sợ mẹ không còn ở đó để chở đi. Đó là cách một chính sách có thể biến cộng đồng nhập cư thành những bóng ma tự kiểm soát chính mình. Từng hành vi, từng nhịp thở. Cộng đồng đáp trả những lời kháng cự. Sau nỗi sợ là im lặng, nhưng sau im lặng là những lời kháng cự, nhỏ thôi nhưng không lùi bước. Hơn 400 người Việt tập trung trước trụ sở ICE Garden Grove. Giờ biểu ngữ viết tay bằng tiếng Việt, không ai là bất hợp pháp, không ai bị lãng quên. Tại Houston, Texas, lễ thắp nến dưới mưa, người cầm ảnh con mình bị bắt khi chưa tròn 18 tuổi. Tại Los Angeles, California, sinh viên gốc Việt đọc thơ phản kháng tại Đại học UC Irvine. Chúng tôi sẽ không để con mình bị đưa lên máy bay trong im lặng. Trần Mỹ Linh, chủ tiệm bánh mì ở San Jose. Chúng tôi không chống Tổng thống Trump. Chúng tôi chỉ muốn được sống đúng luật và được tha thứ như nước Mỹ từng làm. Bố tôi đến đây từ trại tị nạn Galang. Mẹ tôi nuôi 3 chị em tôi bằng ổ bánh mì nướng mỗi sáng. Và giờ tôi bị coi là gánh nặng di trú chỉ vì một lỗi khai thuế năm 2011. Không có bạo động, không có lời kêu gọi lật đổ. Chỉ có những người từng đặt niềm tin vào nước Mỹ, giờ đứng trước trụ sở ICE để hỏi lại rằng liệu một lỗi lầm có thể xóa bỏ cả một đời đóng góp? Những tổ chức đang hành động trong lặng thầm nhưng kiên cường. Asian Laws Caucus tổ chức hơn 60 buổi tư vấn pháp lý khẩn cho người Việt trong quý 2 năm 2025, vận động chính sách bảo vệ pre-95 refugees quay trở lại Quốc hội. Huri Juntos Houston cung cấp phiên dịch, dịch vụ trị liệu tâm lý cho người bị trục xuất hoặc sắp trình diện, khởi kiện chính phủ liên bang vì trục xuất không xét xử công bằng. Campaigns We Belong Here phát động chiến dịch thư tay gửi đến các thành viên Quốc hội yêu cầu khôi phục vùng an toàn cho cộng đồng gốc Việt. Mỗi lá thư mang tên một người cha, người mẹ, người chị đã bị mất quyền ở lại vì lỗi hành chính. Những lời kháng cự này không nhằm hạ bệ một tổng thống mà để nhắc nước Mỹ rằng sự vĩ đại không nằm ở việc mạnh tay trục xuất mà ở chỗ dám tha thứ cho những người từng tin vào giấc mơ Mỹ. Người Việt không xuống đường ồ ạt, họ không giận dữ, họ phản kháng bằng cách nắm tay nhau trong ánh nến và bằng cách đặt câu hỏi rất Mỹ: liệu tôi có xứng đáng ở lại nơi từng cứu gia đình tôi khỏi biển? Khi luật pháp thay đổi, liệu quyền được ở lại có biến mất? Khi bạn đã sống ở Mỹ 30 năm, nuôi con học đại học, đóng thuế từng đồng nhưng vẫn không được xem là người Mỹ đủ tiêu chuẩn, thì còn nơi nào là nhà? 8.247 người gốc Việt bị ICE bắt giữ tính đến tháng 7 năm 2025. 1.290 người đã bị trục xuất. 5 trường hợp bị gửi sang quốc gia thứ ba, Eswatini, South Sudan. 37 hồ sơ còn đang chờ tại tòa với hy vọng cuối cùng. Nếu người từng được đón nhận với vòng tay giờ bị tiễn đi bằng hồ sơ lạnh, nếu nơi họ đang sống không còn là nhà, mà nơi họ phải về cũng không nhận họ, thì họ đang thuộc về đâu? Đây không còn là chuyện di trú, đây là câu hỏi căn bản về nhân cách một quốc gia. Liệu một đất nước còn xứng đáng gọi là quê hương nếu chính nó không biết cách giữ lời hứa với những người từng tin vào nó nhất? Thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình của chúng tôi. Cảm ơn sự đồng hành của quý vị và đừng quên theo dõi kênh để cập nhật thêm nhiều thông tin thời sự khác. Xin kính chào và tạm biệt quý vị.